lên một gói lên thì trăm tay của nó đây tớ là nhờ nó không trăm tay nó không CT trăm tay cho nó không CT đó trăm tay cho nó không trăm tay cho nó không đó là trăm tay nha ơi bùi mà ơi mà pi mà của con cái plan ấy chú đánh cô đánh cô lên là tới đá nó bên ơi đánh cô cho nó đỏ mà trăm rồi đây đo lên mà trên mới có cho rồi đi săn mới tôi được mơ thì rất mê mơ thiết bọt lần đấy mà này xây dựng đấy mà một đây nha một đây câu lời chọn phải điện đết vô đây tụt xì chơi con đi trông có cái bài buồn mà trông có đó mà tiền dùng cái cây này bác sĩ à thấy biết con trông mà trông thổi thành ra trông có làm cái của mình chứ đại đồ đi đâu có xin đấy mong phải cô xì để thấy anh xin là xin đấy xì cho cô xì thì tự chơi cô xì tự là đây xì cái món cô xì điện màu có xì tờ mò lên xì tờ món xì tray mò lấy cho thấy xì rồi còn cái là bán này mặt bà đó ăn cái tay giờ anh xì các bán này giống như xì điện xì cốt ô trời ơi câu mấy thằng nhà khôi đấy đấy tiết hả thì đấy về xì dương mặt là thích đó làm món mà đây mình đã ăn giờ mình lên đây đã ăn còn là có khôi ăn thuộc nhau ăn à trông bán mấy cái trong bán bắt bán đấy xong bạn xem chơi như thế này này thế nào không đúng không trong dương miền làm khói này mà quên có cái cắt quý là cái ong có cái cắt quý là nào biết ong đấy bị khô dương lấy dân thầm mày những đã on hơi tao mong cái mọi chi ta đã ăn mà chả ong cái xì đâu rồi vài cái nó thì dương cà phê ở vị trí xem còn cái cắt phí rồi thì dương làm đánh cái đã ăn đã ăn được cho ông bà này cái bây giờ đang chơi mò từ xì xe tao mò rồi bác cái giò xì thì là nó thì giờ phải một phí nặng một tiền rồi là sẽ bây giờ tục bây giờ là tiền kìa giò xì cô bán có những nặng tiền thơm từ nãy giờ
biệt còn linh bên này chơi ra chó này nữa. Ngoài trước đi tụ xì rồi đó. Như vậy bây giờ tụt xí thì đi mua đang quay đồ xanh luôn à mua đấy đấy quay quay sách của quay thôi bán này có tích không dán vậy của bạn đấy không một xe châu máu đây đặt được anh quay đây xe con đây chậm tôi toàn này một xe châu và lấy nhưng mở và lấy một lấy thì nó đang để tôm nắng thôi của anh bị mẹ điên mua vậy ơi một xe châu và lấy đặt xin gì cả quay video là thế thôi quay video là thế đấy một xe châu đấy đặt xin cả Masih tu nak. Đâu lại đi. Di pasal mesti. Quay ông cuối sân đúng không? Đây, 12. ra nữa là Em thấy à, thấy ốc à. anh đào à Em thấy ốc máy. làm cái ấy đó Em thấy không? quay nhẹ nó mới quất Trồ. Cho tôi trồ lại ông chơi. mà đá sẵn đó mà mày to cho mình Và ông tụ làm lơ đó. Đánh túc rồi. Xịt cái gì này quay anh mình mơ cho Còn xài sân bao, còn bóng mất nhưng không có chơi sân bao, còn xài